Vào những năm 60 nạn đói hoành hành, người phụ nữ vì gia đình ngày ngày làm lụng như trâu ngựa. Nhưng bố mẹ độc ác chẳng những không hài lòng, còn muốn bán cô ấy cho một gã sống chết làm vợ. Hôm đó, người yêu cũ của cô nghe được tin, tới nhà xúi cô cuốn tiền trong nhà bỏ trốn. Kết quả bị em chồng cô cho một trận no đòn. Chị dâu, chị đừng để ý tới chị Triệu đó. Chuyện cô ta thầm thích gã khốn Vương Bình Thừa đã âm ý khắp làng khắp xóm rồi. Nhưng chị với Vương Bình Thừa cứ yên tâm. Em đã vào cửa nhà chị thì sẽ sống tử tế ở đây, không làm gì lung tung để anh trai mang tiếng đâu. Chị dâu, chị nói vậy, em không có ý đó đâu. Không sao, dù em không có ý đó, chị cũng phải thể hiện thái độ. Cái tác của Vương Bình Thừa nhà chị em cũng thấy rồi. Cũng ổn chứ? Ổn, rất là ổn luôn. Cái tát đó đánh trúng tim luôn. Em cũng không tệ nha, cầm chậu giặt đồ đập một trận tưng bừng. Ha ha, đi thôi. Vào nhà ăn cơm nào. Lúc ăn cơm, cô Nam Chi đề nghị đi nhà họ Cố lấy lại số hộ khẩu. Nam Chi này, trời tối rồi, để cô đi cùng con nhé. Không cần đâu cô, con đi một mình được mà. Cũng không xa, chỉ ở làng bên thôi. Không được đâu. Hôm nay vừa xảy ra chuyện với Vương Bình Thừa. Có thêm người sẽ an toàn hơn. Và lại, tới nhà họ Cố chắc chắn sẽ có lời ra tiếng vào. Có cô đi cùng, chúng nó cũng không dám làm quá. Vậy cũng được. Quay lại nhà họ Cố lần nữa. Trong nhà bừa bộn kinh khủng. Hai con heo còn chạy lung tung thì bậy khắp nơi. Chén bát xong nồi vương vãi đầy sàn. Chẳng có chỗ mà đặt chân. Đồ vô liêm sỉ. Mày còn biết đường về à? Đánh người xong thì chạy sang nhà họ Tạ, đúng là không biết xấu hổ. Đã về rồi còn đứng được ra đó làm gì? Sao không dọn nhà cho sạch sẽ đi? Nấu cơm xong bưng lên cho tụi tao. Con dâu nhà tao ở nhà tao. Tụi tao còn không nỡ để nó cầm chổi. Đừng nói là vào bếp, tụi tao cũng không. Sao tới cái nhà ngoại đã cắt đứt quan hệ này? Lại vừa phải nấu cơm vừa dọn dẹp vậy? Ô, người ta thường nói, con gái gả đi về nhà là khách. Con gái đã bán đi rồi thì sao? Mấy người còn muốn giữ lại làm lao động nữa hả? Này này, Lý Xuân Hoa nghe vậy, tức đến mức muốn nhảy dựng lên, nhưng mẹ Tạ chẳng cho bà ta cơ hội mở miệng. Tao muốn sai vặt con dâu tao cũng được thôi. Đưa 500 đồng đây cho tao. Lý Xuân Hoa cứng họng quay lưng đi. Tiền đã vào tay, bà ta đâu muốn trả lại. Đúng lúc này, Cố Cẩm Tú mặt đầy tức giận bước về. Cố Nam Chi, mày còn dám về hả? Mày đi tìm anh Bình Thừa đúng không? Mày bám lấy anh ấy, dù anh ấy bỏ trốn không được, còn vu oan giá họa cho anh ấy. Hại anh ấy bị cán bộ làng dạy dỗ, để người ta bàn tán xôn xao. Mày sao mà mặt dày thế hả? Hừ, hợp tình hợp lý cứ để mày nói hết nhỉ. Mày nghĩ người làng Tạ đều mù à? Gã cặn bã như hắn. Không phải hắn tự tìm tới. Tao còn chẳng thèm liếc mắt. Cũng chỉ có mày xem hắn như bảo bối thôi. Cố Nam Chi lời đôi co với nó. Lấy sổ hộ khẩu ra ném xuống đất. Hôm nay tụi tao về trả số hộ khẩu. Sau này tao với cái nhà này không còn chút liên quan. Nói xong, Cố Nam Chi kéo mẹ Tạ đi luôn. Nhưng Cố Cẩm Tú lại giơ tay chặn họ lại. Cô à, cô tưởng bỏ 500 đồng là mua được món hàng tốt sao nổi. Tao nói cho mày biết, Cố Nam Chi vẫn luôn nhớ Nhung Anh Bình Thừa nhà tao. Chỉ muốn dụ dỗ anh ấy bỏ trốn cùng nó. Nó trông dữ dằn thế này. Em ơi, mày nghĩ nó chịu ở yên nhà mày sao nổi. Tao chờ ngày nhà mày tan nát đây. Cố Cẩm Tú nói hăng say. Cố Nam Chi giơ tay tát nó một cái. Người tốt lành thế này, chỉ tiếc mọc cái miệng phun lời bậy bạ. Gặp mày lần nào tao tát lần đó. Mẹ Tạ thấy vậy kéo Cố Nam Chi, rồi bước ra khỏi nhà. Con đừng chấp nhặt với nó. Cứ xem như nó đang nói nhảm thôi. Mấy lời nó nói, cô sẽ không để tâm đâu. Cố Nam Chi tức tối quay lại, liếc mắt nhìn Cố Cẩm Tú đang ngẩn ra vì bị tát. Ngón tay khẽ động,
khéo léo ném một viên thuốc nhỏ vào nhà. Chốc lát sau, Cố Cẩm Tú bị tát ngẩn người mới tỉnh lại. Nó đánh tao, nó dám đánh tao. Cha mẹ, phải đòi công bằng cho con. Cha mẹ chẳng phải nói, nó chỉ là đứa ở nhà mình nuôi sao. Cẩm Tú, con bớt giận đi. Thằng Cố Nam Chi giờ cứng cáp rồi. Muốn nổi loạn, chẳng phải nó thích Vương Bình Thừa sao? Con bảo Vương Bình Thừa giúp con chút giận. Nhưng đừng đối đầu trực tiếp với nó. Nó giờ thay đổi rồi. Như kiểu điên khùng ấy. Hừ, con nhất định sẽ nhờ anh Bình Thừa đòi lại công bằng. À đúng rồi mẹ, lương thực nhà anh Bình Thừa sắp hết rồi. Quần áo cũng rách nữa. Mẹ còn phiếu lương thực, phiếu vải không, cho con ít. Không có. Không phải. Mẹ không muốn anh Bình Thừa giúp tụi mình chút giận sao? Muốn ngựa chạy thì phải cho ngựa ăn cỏ chứ. Hai mẹ con đang nói chuyện, chỉ thấy đầu óc nặng dần. Giây sau cả nhà ngã lăn ra đất ngủ say. Ngay khi họ vừa ngủ, Cố Nam Chi lén lút quay lại. Chơi kiểu này hiệu quả ghê ha. Đủ để mấy người ngủ một giấc ngon lành. Sau đó, Cố Nam Chi vào phòng Cố Hữu Tài và Lý Xuân Hoa. Ở hang chuột đầu giường, lôi ra số tiền gói trong giấy dầu. Bên trong ngoài 500 đồng nhà họ Tạ đưa, còn có hơn 80 đồng lẻ và vài phiếu lương thực, phiếu vải. Lấy hết luôn. Vét xong tiền, lại lục tủ lấy ra vài khúc vải, 2 bộ quần áo chưa mặc. Đây toàn là thứ tôi cực khổ kiếm được. Không thể để rẻ cho đám người tệ hại này. Sau đó cô ấy tới chuồng heo, thu 2 con heo con vào không gian. Heo này cô ấy nuôi, đẻ ra, còn lương thực cô ấy trồng, cô ấy thu, vét sạch nhà họ Cố. Cố Nam Chi vung tay áo, không mang theo chút mây nào, trèo tường ra ngoài. Không ngờ vừa chạm đất đã chạm mặt mẹ Tạ. Mẹ Tạ nghe lời Cố Cẩm Tú nói, sợ Cố Nam Chi bỏ đi thật. Thấy cô ấy ra ngoài liền lén đi theo. Hai người nhìn nhau hồi lâu. Cuối cùng Cố Nam Chi không chịu nổi, khẽ lên tiếng. Phá vỡ bầu không khí ngượng ngùng, hay là tụi mình đi trước đi. Cứ đứng ngoài chân tường nhà người ta cũng không ổn lắm đâu. Đúng, đi thôi. Chuyện này đúng là hai kiếp sống lần đầu làm trộm. Còn bị mẹ chồng mới toanh bắt của tang. Về nhà, Cố Nam Chi lấy tiền ra đưa mẹ Tạ. Nhưng mẹ Tạ từ chối. Đây vốn là tiền anh cả kiếm được. Tụi cô giữ để nó cưới vợ. Con cầm là hợp lý nhất. Cố Nam Chi nghĩ tới nhà họ Cố mai phát hiện nhà bị trộm. Chắc chắn sẽ qua nhà Tạ làm ầm lên, nên bỏ ý định đưa tiền cho mẹ Tạ. Vậy con nhận trước nhé. Con muốn chữa bệnh cho Tạ Trấn Đình. Con có thể lên núi hái thuốc, nhưng con cần vài dụng cụ chế thuốc. Được. Con cứ sắp xếp đi, nếu thiếu thì nói với tụi cô. Dù có phải đập nồi bán sắt, tụi cô cũng muốn chữa khỏi cho anh cả. Thôi, cũng không còn sớm nữa. Nghỉ ngơi sớm đi nhé. Sáng hôm sau, Cố Nam Chi bị tiếng la mắng đánh thức. Họ nói tối qua chỉ có Cố Nam Chi và nhà họ Tạ. Bà già này tới nhà tao. Chắc chắn nhà tao bị họ trộm rồi. Cố Nam Chi mặc quần áo, vội vàng chạy ra. Thấy Lý Xuân Hoa ngồi trước cửa nhà mình, khóc lóc om sòm. Tiền nhà tao, 580 đồng. Cả lương thực nhà tao nữa. Đám người độc ác, xấu xa, không biết sống sao nổi. Chúng nó vét sạch nhà tao, chẳng chứa chút gì. Trộm sạch sẽ luôn đó. Cố Hữu Tài và anh em Cố Kiến Quốc đứng bên cạnh, nhìn Cố Nam Chi với ánh mắt giận dữ. Trả lại đồ trộm từ nhà tao đây. Nếu không tao đánh chết mày. Tiếng hét của mấy người nhà họ nhanh chóng thu hút đám đông hàng xóm vây xem. Mọi người bàn tán xôn xao, đều nói về chuyện nhà họ Cố bị trộm. Mẹ Tạ nhớ lại việc con dâu làm tối qua. Ban đầu cũng hơi chột dạ, nhưng thấy ánh mắt khích lệ của Cố Nam Chi, mẹ Tạ hừ lạnh một tiếng, bắt đầu diễn kịch. Mấy người bớt giả vờ khóc lóc ở đây đi. Tao thấy mấy người bán một cô con gái được 500 đồng còn chưa đủ, còn muốn moi thêm của nhà tao nữa.
Mấy người không nhìn nhà tao nghèo thế nào sao? Ngày trước anh cả nhà tao kiếm được khá khá tiền. Nhưng giờ thì sao? Anh cả nhà tao nằm liệt giường, chẳng biết gì. Chữa bệnh, mua thuốc đều tốn tiền. Nhà tao còn cả một đám người phải nuôi. Lấy đâu ra tiền nữa mà? Nói thật cho mấy người biết luôn. 500 đồng mua con gái nhà mấy người. Đã vét sạch túi nhà tao rồi. Không tin thì cứ việc vào nhà tao lục đi. Nếu tìm được quá 50 đồng, coi như tụi tao trộm của nhà mấy người. Nghe mẹ Tạ nói vậy, Lý Xuân Hoa lập tức đứng dậy từ dưới đất. Quay sang ông trưởng làng Cố Gia đi cùng, nói: Trưởng làng, bà ta bảo cứ lục. Thì tụi tôi lục luôn. Tôi chắc chắn là họ trộm nhà tôi. Chuyện ầm ĩ lớn thế này, không chỉ trưởng làng Cố Gia tới, mà trưởng làng Tạ Gia cũng có mặt. Hai ông đứng trong đám đông, nhìn nhau khó xử. Thôi thì lục thử xem. Lục không ra cũng trả lại sự trong sạch cho nhà họ Tạ. Lục đi, lục cho yên tâm. Khoảng nửa tiếng sau, hai trưởng làng bước ra. Trong đó tụi tôi chỉ tìm thấy hơn 40 đồng lẻ và khoảng 200-300 cân lương thực thừa. 580 đồng nhà họ Cố mất, cùng lương thực và heo. Chẳng thấy bóng dáng đâu cả. À, không thể nào. Chắc chắn không thể nào. Có gì mà không thể. Tôi là trưởng làng Cố Gia đây. Chẳng lẽ lại bênh người ngoài sao? Thật sự trong đó chỉ có bấy nhiêu thôi. Không phải. Chắc chắn họ giấu tiền và đồ ở chỗ khác rồi. Hang chuột giấu tiền nhà tôi, chỉ có Cố Nam Chi biết thôi. Ngoài nó ra thì ai trộm được. Hi hi, bắt gian phải có đôi, bắt trộm phải có tang. Chứ không phải miệng mày nói sao là vậy. Mày bảo tao trộm đồ nhà mày. Đưa bằng chứng ra đây xem nào. Lý Xuân Hoa nghi ngờ, làm sao đưa được bằng chứng. Lục cũng lục rồi, cả nhà họ tối qua ngủ say như heo. Ngay cả Cố Kiến Quốc về lúc nào cũng chẳng biết. Không có bằng chứng thì là vu khống đấy. Mấy người còn làm loạn nữa, tao sẽ đi báo quan thật đấy. Mày, đồ vô ơn. Lý Xuân Hoa chỉ tay vào Cố Nam Chi mày mãi. Cuối cùng chỉ thốt ra được câu đó. Quay sang véo mạnh vào tay Cố Kiến Quốc. Đồ vô dụng nhà mày. Tối qua mày đi lêu lổng đâu hả? Nếu mày ở nhà mình có bị vét sạch thế này không? Mày về nhà cũng không biết nhìn xem nhà thiếu gì sao? Thiếu gì mà chẳng thấy, mắt mày để đâu?